Cách làm hộp Blind Box Baby Three bằng giấy siêu dễ. Gấp đôi tờ giấy. Gấp 9,5 cm. Gấp lại rồi để mép hai bên khít nhau. Gấp lên 5 cm. Gấp tiếp 5 cm. Vẽ phác bằng bút chì hình vẽ như trên.
Dán băng keo trong hết tờ giấy. Dán băng keo hai mặt vào mặt sau hoặc dùng keo dán với hồ dán cũng được. Chuẩn bị một chiếc bìa vở từ quyển vở không dùng nữa. Dán mảnh giấy vào bìa vở. Dùng kéo cắt ra nha. Dùng băng keo dán hai bên mép lại. Dán nốt đáy lại là xong. Về cách làm CQC thì cậu làm hình chữ nhật nha, kích thước tùy luôn nhé. Cậu thích nhân vật nào trong bộ Bờ Lai Box thì vẽ vào nha.